mặt ra thấy ghét không? Đó, quay gần đó. Có chuẩn bị ra về từ từ ấy chứ không? Đi rồi. Rồi qua của chùa bên kia. Trời ơi, chơi gì vậy? Cái mỏ nó vướng vào cái kia. Mỏ nó cứng. Nè. Vọc Trà vá chân sáng nè. Non. Con non sinh vào ngày 6 tháng 3 năm 2019. Con này công này. Ừ. Công này công gì? Dưới đây nè, cây bảng của nó nè. Ủa? Trời đâu. Khỉ, đúng rồi. Nãy giờ mình chưa bao giờ thấy con công xà nha. Nãy đi cũng chưa giờ về. Thấy con cao kìa, con cao kìa đó. Bây giờ tối rồi mờ lắm. Quay. Thôi ra về chứ không? Quay thấy đủ rồi. Đi ra đường này đi. Kìa con gì đây này. Công. Đó, được cái mặt đó đó, mới đã đó đó. Ô, Khánh vô quay với con trong đây nè, đóng cửa mẹ rồi đó đó. Sao cho quay? Ai cho quay đâu? Thôi đi về đi. Nè, Khánh, học thay đây, vô quay đây được này. Đó. Quay đâu? Vướng. Cái lưới. Con đi về đi chưa? Đi ra đường này này. Dòng ra này xa. Đi đến đường đấy xa, đi về đi. Con kia cái mỏ nó vướng vào cái sắt kia kìa. Nó kêu nó chắc không gỡ ra được. Tối lắm không nhìn thấy gì đâu. Con này con gì? Gà. Gà Tây à hay gà gì? Chưa đi đến 10 giờ mới đến đây.